nhà S kết hợp dùm em để cái logo ra sau lưng nhân vật dùm em nhà S vẫn giữ nguyên hình dưới chỉ thêm cái logo vào đằng sau nhân vật trước cái đồng hồ thoi nhà S bỏ chữ Assassin's Creed Syndicate đi, thêm dòng chữ We Fight for the Rook nhà S em cảm ơn ạ.